Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đang ấp ủ một điều gì đó mới mẻ. Thật trùng hợp, chẳng phải chỉ là một khoảnh khắc ngọt ngào tinh tế sao? Ánh sáng và bóng tối màu hổ phách hòa quyện, đường viền đen trắng trải dài, sự kết hợp hoàn hảo giữa chữ và ảnh hé lộ một mối quan hệ định mệnh giữa hai người. Từ bố cục gọn gàng đến những điểm tương đồng trong ảnh đời thường, mỗi sự trùng hợp đều là một khoảnh khắc ngọt ngào ngầm. Này, luôn có rất nhiều sự trùng hợp trong sinh xin. Ánh sáng và bóng tối màu hổ phách hòa quyện trên những gợn sóng, đường viền đen trắng trải dài trong bóng tối. Và với xin trong cô ấy và in trong anh ấy, dòng chữ tạo nên một sự đối lập hoàn hảo, được thực hiện một cách hoàn hảo. Wow, đây thực sự là trường hợp anh trong em trong anh. Đây chẳng phải là một khoảnh khắc ngọt ngào tinh tế sao? Đáng chú ý hơn nữa, bất kỳ ai tinh mắt đều sẽ nhận thấy rằng không chỉ chữ song song mà ngay cả bố cục của ảnh cũng cân bằng hoàn hảo, tạo thành một mô hình si. Liệu có ai đó trong nhóm của Komuro cũng ủng hộ họ như chúng ta, hay là Shinhing và những người khác đã cho phép điều đó? Nếu không, làm sao lại có những sự trùng hợp như vậy hết lần này đến lần khác? Từ lời nói đến ảnh đều có dấu vết rõ ràng, ngoài những bài đăng của Komuro, ảnh cá nhân của họ ngày càng giống nhau. Ảnh bên trái là của chị gái, ảnh bên phải là của anh trai. Rõ ràng là họ thích những thứ tương tự. Họ thực sự có một sự thấu hiểu định mệnh. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, mối duyên chưa thành hay một tình bạn nghệ thuật đẹp như mơ. Giữa làng giải trí hoa ngữ đầy biến động, nơi mỗi cái nhìn, mỗi cử chỉ giữa các diễn viên đều có thể trở thành tiêu đề lớn trên mặt báo. Có một mối quan hệ khiến người hâm mộ day dứt mãi không thôi. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh từng là một trong những cặp đôi gây sóng gió màn ảnh nhỏ khi hợp tác trong bộ phim Sở Kiều Truyện 2017. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh không chỉ tạo nên một chuyện tình huyền thoại giữa Sở Kiều và Vũ Văn Nguyệt, mà còn khiến hàng triệu khán giả nuôi hy vọng về một cái kết đẹp ngoài đời thật. Thế nhưng, khi ánh đèn phim trường tắt, họ vẫn chọn giữ một khoảng cách vừa đủ để không ai tổn thương, nhưng cũng đủ để mãi là điều nuối tiếc trong lòng người hâm mộ. Từ bạn diễn trở thành tri kỷ nghệ thuật, ngày ấy, khi đoàn phim Sở Kiều Truyện công bố dàn diễn viên chính, đã có không ít nghi ngờ về sự kết hợp giữa một Lâm Canh Tân vốn nổi tiếng với vẻ ngoài lạnh lùng, diễn xuất nội tâm và một Triệu Lệ Dĩnh ngọt ngào, gần gũi với đại chúng, xuất thân không qua trường lớp chính quy. Nhưng rồi, chỉ sau vài tập đầu tiên phát sóng, sự ăn ý đến kỳ lạ của họ đã đập tan mọi hoài nghi. Triệu Lệ Dĩnh khi đó đã bước qua nhiều vai diễn lớn nhỏ, nhưng Sở Kiều là bước ngoặt đột phá, cho thấy sự trưởng thành cả về diễn xuất lẫn chiều sâu tâm lý nhân vật. Lâm Canh Tân, một diễn viên luôn được đánh giá cao về kỹ năng, đã hóa thân trọn vẹn vào Vũ Văn Nguyệt lạnh lùng, kiêu ngạo, nhưng cũng si tình đến nghẹt thở. Cặp đôi ấy, dù ngoài đời không ồn ào thân mật, nhưng qua từng ánh mắt, từng cảnh quay lại khiến người xem rung động đến ám ảnh. Một cái nhìn đăm đăm từ Vũ Văn Nguyệt dành cho Sở Kiều không cần thoại, không cần nhạc nền cũng đủ khiến tim người ta thắt lại. Tin đồn tình cảm và những câu chuyện chưa bao giờ xác nhận. Sau thành công vang dội của bộ phim, hàng loạt tin đồn tình cảm giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân rộ lên. Dù cả hai luôn phủ nhận, nhưng người hâm mộ tinh ý không khó để phát hiện những tương tác khác thường giữa họ. Trên phim trường, Lâm Canh Tân nhiều lần được ghi lại khoảnh khắc mỉm cười nhìn Triệu Lệ Dĩnh, dù máy quay đã tắt. Triệu Lệ Dĩnh cũng từng nhiều lần nhắc đến sự chuyên nghiệp và hỗ trợ của bạn diễn trong những cảnh khó. Cư dân mạng từng truyền tai nhau rằng Lâm Canh Tân đã từng lặng lẽ đến phim trường thăm Triệu Lệ Dĩnh, dù không có lịch quay của anh. Có thật hay không không ai dám chắc, nhưng người hâm mộ vẫn giữ lại những khoảnh khắc đẹp ấy, như minh chứng cho một tình cảm dù không định danh, vẫn khiến bao trái tim rung động. Lúc Triệu Lệ Dĩnh kết hôn, người ta chỉ nhớ ánh mắt của Lâm Canh Tân. Khi Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ thông báo kết hôn với Phùng Thiệu Phong vào năm 2018, cư dân mạng gần như đứng hình. Không báo trước, không ảnh cưới, không truyền thông. Tất cả diễn ra âm thầm, đúng với phong cách kín tiếng của cô. Và giữa muôn vàn lời chúc phúc, có một gương mặt được nhắc đến nhiều lần, Lâm Canh Tân. Trong một buổi livestream sau đó, khi bị hỏi về chuyện tình cảm, anh chỉ cười nhẹ rồi chuyển chủ đề. Người ta bảo, ánh mắt ấy vừa buồn, vừa chấp nhận chính là lời từ biệt dịu dàng nhất dành cho một điều không bao giờ thành hiện thực. Không ít fan vẫn khẳng định, nếu như có một người đàn ông thấu hiểu và đồng điệu với Triệu Lệ Dĩnh trong từng ánh mắt, từng hơi thở, thì đó là Lâm Canh Tân. Sự nghiệp mỗi người,
ngã rẽ khác nhau. Kể từ sau Sở Kiều chuyện, Triệu Lệ Dĩnh vươn mình trở thành một trong những ngôi sao hàng đầu Hoa ngữ. Dù cuộc hôn nhân với Phùng Thiệu Phong không kéo dài, nhưng cô chưa bao giờ mất đi phong độ. Cô trở lại màn ảnh, liên tục gây ấn tượng với những vai diễn nội tâm sâu sắc và hình tượng người phụ nữ mạnh mẽ. Lâm Canh Tân, ngược lại, chọn con đường thầm lặng hơn. Ít xuất hiện, ít ồn ào, nhưng mỗi lần trở lại đều gây tiếng vang. Anh vẫn trung thành với phong cách lạnh lùng, chọn kịch bản kỹ lưỡng và tuyệt đối tránh xa thị phi. Có người nói, nếu họ có thể ở bên nhau, đó sẽ là sự kết hợp của lý trí và cảm xúc, của dịu dàng và trầm mặc, của hai tâm hồn nghệ sĩ luôn thấu hiểu nhau. Người bạn đặc biệt tình cảm không tên nhưng vĩnh viễn đẹp, có thể giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, chưa từng có một lời tỏ tình, chưa từng có một cái nắm tay ngoài đời thật, nhưng họ vẫn mãi là một phần ký ức đẹp của người hâm mộ. Cái cách họ nhìn nhau trong hậu trường, cái cách họ luôn dành cho nhau sự tôn trọng khi được hỏi đến ấy chính là biểu hiện của một loại tình cảm không cần phô trương, nhưng luôn tồn tại. Khi Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, người hâm mộ lại một lần nữa hướng về Lâm Canh Tân. Có người hy vọng, biết đâu định mệnh chỉ trì hoãn, chứ chưa từ bỏ họ. Biết đâu, sau bao sóng gió, họ lại tìm về nhau, không phải trong phim mà là trong đời thực. Hy vọng nào cho một sự tái hợp, cho đến hiện tại, cả Lâm Canh Tân lẫn Triệu Lệ Dĩnh đều chưa có động thái nào cho thấy họ đang yêu ai. Họ vẫn độc thân, vẫn tiếp tục sự nghiệp, và vẫn thỉnh thoảng được nhắc tên cùng nhau mỗi khi có phim mới. Người hâm mộ vẫn tha thiết mong 1/2 của Sở Kiều chuyện, để có thể nhìn thấy Vũ Văn Nguyệt trở về bên Sở Kiều một cái kết viên mãn không chỉ cho nhân vật mà còn cho những trái tim luôn mong đợi. Và hơn cả một phần phim, họ mong một lần dù là tình bạn, hay điều gì đó hơn thế Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh có thể cùng nhau xuất hiện, mỉm cười, và nói lời cảm ơn với những người chưa từng rời bỏ niềm tin vào họ.